Hello anh em, lại là tôi, Sắp Game đây. Anh em thân mến, nhắc tới game PC, hẳn đa số anh em game thủ đều sẽ cho rằng game mất phí mới là game hay. Thì đúng là như thế, bỏ tiền ra mua mà chất lượng còn kém nữa thì ông sản xuất game dẹp tiệm đi là vừa. Ấy thế nhưng trong cái thời buổi người ai cũng có khả năng tạo ra một con game để cày thì dường như game PC free cũng chưa hẳn là tệ như trong suy nghĩ. Công nhận là từ trước tới giờ có khá nhiều tựa game PC free được đánh giá là như, nên đa phần khi nhắc đến game PC miễn phí thì anh em sẽ lắc đầu. Thế nhưng không phải game PC free nào cũng như nhau. Chính vì thế hôm nay Sắp Game tôi mạnh dạn tổng hợp cho anh em 10 tựa game PC free mới toanh, chơi ổn, đồ họa đẹp, đảm bảo sẽ khiến cho anh em có cái nhìn khác về game PC free. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thôi nào. Mở đầu với một tựa game bắn súng thế giới mở được phát triển bởi Crackling Labs với cái tên Operation Hearth Dawn Storm. Vào game, chắc chắn ấn tượng nhất không phải là những màn combat này lửa mà chính là nền đồ họa siêu mượt mà cực chân thực. Operation Hearth Dawn Storm lấy bối cảnh Trung Đông giống với Sniper God Warrior Contract, diễn ra tại miền đông Afghanistan trong một cuộc xung đột giả tưởng giữa các lực lượng Liên Xô và NATO vào mùa hè năm 1991. Anh em sẽ vào vai một tay súng với nhiệm vụ là thực hiện một chiến dịch của NATO nhằm ngăn chặn sự bành trướng của Liên Xô sang Trung Đông. Có nhiều anh em đã trải nghiệm game đánh giá là game lag hoặc gặp nhiều hack. Sắp Game tôi thì chưa gặp hack lần nào, nhưng nói về game lag thì anh em nên kiểm tra lại cấu hình máy xem có tương thích hay không, mạng có lag hay không nha. Chứ tôi vẫn chơi rất mượt con game này. Cái tên thứ hai, StarCraft, là tựa game bắn súng thế giới mở mang hơi hướng kinh dị với màu sắc u ám, lạnh lẽo và vô cùng yên tĩnh. Ban đầu, StarCraft được xây dựng trên một bản mod mở rộng cho Minecraft nhưng ở dạng online. Tuy nhiên, sau 7 năm phát triển không ngừng, game đã có rất nhiều những thay đổi và điểm nhấn chính là engine hoàn toàn mới, không còn dựa trên bản mod cũ. Hiện tại, StarCraft đã là một sản phẩm độc lập do GSC Game World phát triển. Phần lớn thời gian ở trong game, anh em sẽ ở trong vùng loại trừ Chernobyl. Tại đây, đồng hành với việc phiêu lưu và khám phá bản đồ rộng lớn thì anh em cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác hết sức với các trận combat có thể đến bất cứ lúc nào. Ngoài ra, hệ thống nhiệm vụ ở trong game vô cùng phong phú để mấy ông rảnh rỗi có thể cày cuốc suốt ngày đêm. Game cũng rất linh hoạt khi có những phần chơi ngắn dành cho anh em chơi giải trí chứ không có thời gian cày cuốc thường xuyên. Nếu là một fan của Minecraft thì đây là cái tên không thể bỏ qua được. Tiếp tục là tựa game đình đám Asphalt Night Legend. Có thể anh em chưa biết, sau Asphalt Aeron phải mất tới 5 năm sau, Gameloft mới tung ra Asphalt Night PC. Ở bản mới này, game được cập nhật đáng kể về mặt đồ họa khi sử dụng công nghệ Bullet Physics. Hơn nữa, Asphalt Night Legend còn được bổ sung thêm nhiều tính năng, dàn siêu xe tuyệt đẹp, hệ thống điều hướng mới, v.v. Cách chơi Asphalt Night Legend không khác nhiều so với Asphalt Airborne, vẫn có hai chế độ quen thuộc là Career Mode và Multiplayer Mode. Chỉ riêng ở trong Career Mode đã có tới hơn 800 sự kiện để tham gia. Và ở level cao nhất cũng như được mong chờ nhất chính là màn đua đối kháng với 7 đối thủ mạnh nhất trong chế độ Multiplayer. Nhiều anh em đã chơi qua Asphalt Night Legend để có review như game chơi ổn, đồ họa cấu hình tốt, chỉ có điều là cày xe hơi cực. Cày tầm một tuần thì được một chiếc Lambo Asterion. Muốn có xe ngon thì cần cày cuốc khá mới có, chứ xe hạng B thì lại đơn giản quá. Tạm biệt đường đua ở tựa game trước, hãy cùng Sắp Game đến với Diabolical, tựa game FPS góc nhìn thứ nhất cực vui nhộn. Tựa game có nhịp độ phải nói là siêu nhanh nhưng cũng cực bắt mắt với khung cảnh đầy màu sắc của vũ trụ robot. Game có tới 15 chế độ chơi và hơn 30 bản đồ, tha hồ quẩy banh nóc mà không lo nhàm chán. Các chế độ chơi rất dễ làm quen. Ông nào đang tìm game để chơi cùng bạn bè thì đây chắc chắn là sự lựa chọn không tồi đâu. Cái tên số 5 quá quen thuộc với anh em đam mê cày cuốc game kinh dị, khám phá phiêu lưu rồi. Poppy Playtime chính là sự pha trộn giữa phong cách sinh tồn kinh dị với phiêu lưu giải đố quen thuộc. Game có tới 3 chapter và mỗi chapter đều mang tới những cảm xúc khó tả, hồi hộp, kịch tính, thậm chí có thể xón cả ra quần cũng không điều. Sau nhiều lần điều chỉnh thì đến với Chapter 3, kích thước game đã giảm đáng kể. Đây là điều mà rất nhiều game thủ đã đưa ra đề xuất nhằm hạn chế vấn đề lag giật hoặc không tương thích với bộ nhớ thấp. Hơn nữa, nhà phát triển game cũng rất chiều lòng game thủ khi loại bỏ rất nhiều file ở trong game không cần thiết để game nhẹ và mượt hơn. Và còn rất nhiều thay đổi tích cực khiến cho Chapter 3 này là phiên bản được cộng đồng game thủ đón nhận nhiệt tình nhất. Trong khi Chapter 1 gây ấn tượng với những tình tiết gay cấn, Chapter 2 để lại dấu ấn với một cô nàng mummy lòng lạc khiến cho bao game thủ phải đổ mồ hôi, thì Chapter 3 sẽ mang đến những trải nghiệm mới, hồi hộp hơn, rùng rợn hơn rất nhiều. Dù là chapter nào thì những thử thách ở trong game cũng không dễ để vượt qua. Để anh em đam mê thể loại kinh dị, khám phá giải đố và thật sự kiên nhẫn thì tải về chơi ngay đi nha. Là người chơi đam mê hệ game chiến đấu theo lượt thì anh em không thể không cày ngay Red Shadow Legend. Tựa game nhập vai đưa anh em vào những trận PvP kịch tính cùng những màn combat siêu boss đầy thử thách. Game được thiết kế theo bối cảnh thần thoại châu Âu kết hợp với đồ họa 3D đẹp mắt, khắc họa vô cùng tinh tế đến từng chi tiết. Các trang bị của tướng đều được thiết kế một cách tỉ mỉ. Những vị tướng có phẩm chất anh hùng, huyền thoại sẽ sở hữu ngay ngoại hình bắt mắt,
cuốn hút hơn so với những vị tướng có phẩm chất thấp hơn. Hiệu ứng kỹ năng hoành tráng, sống động mang tới cho anh em cái cảm giác chân thực nhất như được hòa mình vào từng trận chiến. Hơn nữa, khác với nhiều tựa game cùng thể loại, Red Shadow Legend không yêu cầu anh em thực hiện nhiệm vụ cày cuốc sẵn mà thay vào đó là chinh phục thử thách với 12 địa điểm ở trên bản đồ chiến dịch PvE để thu thập nhiều vật phẩm có giá trị, phục vụ cho việc phát triển đội hình mạnh mẽ. Cái tên thứ 7, Neverwinter, một tựa game MMO vô cùng hấp dẫn với tốc độ chiến đấu nhanh và thiết kế hình ảnh vô cùng độc đáo. Vào game, em sẽ được bước chân vào một cuộc phiêu lưu khám phá một trong những thành phố đẹp nhất Dungeons and Dragons Forgotten Dream Campaign Setting. Thành phố đi lên từ tro bụi. Anh em sẽ tham gia vào cuộc phiêu lưu đi từ những bức tường thành che chắn thành phố cho tới những con đường ngầm sâu dưới lòng đất để tìm kiếm kho báu và khám phá những bí mật còn nằm trong im lặng. Gameplay khá độc đáo. Hãy quên đi những cuộc tấn công tự do hay kiểu đánh táp targeting nhàm chán và thay vào đó là khởi động thật kỹ bộ não đến đôi bàn tay để có thể về đích trong vinh quang. Một điểm cộng lớn ở Neverwinter là nội dung game không giới hạn. Anh em sẽ được làm quen với Foundry. Bộ công cụ này mang đến các tài sản ở trong game và môi trường sandbox để anh em game thủ tự tạo ra cuộc phiêu lưu cho mình. Sau khi tạo xong, còn có thể đưa nó trực tiếp vào thế giới game để những người khác cùng chơi. Nghe là thấy hấp dẫn rồi đấy chứ nhở. Mấy ông cào phím lâu năm từng chơi và yêu thích Trackmania Lagoon và Trackmania Stadium thì không thể bỏ qua Trackmania phiên bản free mới toanh này rồi. Game được thiết kế với đồ họa sắc nét, chất lượng âm thanh sống động, mang đến cái cảm giác chân thực, lôi cuốn không kém bất cứ tựa game đua xe nào khác. Gameplay thì khỏi phải bàn rồi. Ngồi sau vô lăng thằng nào thắng mới là anh hùng. Cái rank lên top, chọn những đường đua lập dị cực khó trong chế độ Royale và thách đấu 60 game thủ khác, anh em có dám không? Hơn nữa, Trackmania còn có thể chơi chéo ở trên nhiều nền tảng, thoải mái mọi lúc, mọi nơi để có thể vác xe lên đường đua, nên tội gì mà không thử nhỉ? Tựa game số 9 ngày hôm nay được nhận xét là một tựa game giống với Call of Duty, lại một tí của Battlefield nhưng nhẹ hơn về dung lượng, và đó chính là World War 3. Đây là một trong những game FPS góc nhìn thứ nhất, chân thực nhất hiện nay, đến từ nhà phát triển The Farm 51. Anh em sẽ tham gia vào chiến trường Warsaw, Berlin và Moscow, đầy khói lửa bom đạn, thành bại tại kỹ năng, có sống sót ra được hay không còn phụ thuộc vào kỹ năng và chiến lược của anh em. World War 3 game là cuộc chiến chân thực giữa các lực lượng quân sự quốc gia. Vì vậy, vũ khí, đồng phục cho đến trang bị đều mang màu sắc riêng của từng đất nước. Bản đồ game hoàn toàn dựa trên địa điểm thực là các con phố ở Warsaw, Berlin hay Moscow. Điều đó tạo nên sự sống động và gần gũi trong không khí chiến đấu. Như đã nói, game khá ổn về gameplay và hiệu ứng. Có điều, game hơi nặng về phần cấu hình nên anh em lưu ý kiểm tra máy trước khi tải nha. Cái tên cuối cùng ngày hôm nay là tựa game đa nền tảng eFootball 2023. Sóc game tôi cũng đang cày con game này nhưng ở phiên bản mobile. Còn với bản PC, eFootball 2023 là phần mới nhất ở trong series PES Pro Evolution Soccer của nhà Konami, đối thủ cạnh tranh truyền kiếp của FIFA. Trong năm 2023, nếu như Electronic Arts có FIFA 23 thì Konami cũng không hề kém cạnh với PES 2023. Không chỉ thay đổi về cái tên, eFootball còn mở ra kỷ nguyên bóng đá kỹ thuật số tuyệt vời thay thế cho Pro Evolution Soccer, được nâng cấp cả về đồ họa, tính năng và công nghệ, cho trải nghiệm đá bóng như thật. Hiện tại thì phiên bản eFootball 2023 ở trên Steam chưa hỗ trợ tại Việt Nam, vì vậy anh em có thể tải game từ Microsoft Store hoặc chơi eFootball thông qua giả lập LD Player. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game PC free rất đáng để cày cuốc ở trong năm 2023 này. Anh em tải về chơi, thấy hay thì review lại cho Sóc Game tôi nha. Và cuối cùng, ủng hộ Sóc Game tôi một like, một subscribe để tôi có thêm nhiều động lực kiếm nhiều game hay hơn nữa cho anh em nha. Video hôm nay là đây thôi, hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Chúc anh em chơi game vui vẻ. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine.